Xin chào tất cả các bạn nhé. Cách đây mấy ngày mình có làm một clip chia sẻ 4 cái mẹo sâu kim cực kỳ nhanh đó và độc đáo đó. Thì có nhiều người xem vẫn còn có ý kiến rằng 4 cách đó nó vẫn còn chưa nhanh lắm và nó vẫn còn khó khăn đối với những người già và những người mà mắt kém. Đấy. Thì người ta có yêu cầu là làm clip khác chia sẻ cách nào nó nhanh hơn nữa và nó dễ dàng hơn nữa và phải sâu được kim đít vàng. Mình chẳng biết kim đít vàng thế nào nhưng mà chắc chắn là nó rất là nhỏ. Bởi vì vậy, theo yêu cầu thì hôm nay mình có suy nghĩ ra một cái mẹo sọ kim mới và cực kỳ nhanh, rất độc đáo. Mình sẽ chia sẻ với các bạn luôn. Và với cách sọ kim ngày hôm nay thì nó rất là dễ và các bạn chỉ cần đúng 2 giây để sâu thôi. Chỉ cần đếm 1, 2 là sâu kim ngay lập tức. Đó. Thì cách này nó độc đáo thế nào thì các bạn sẽ xem nhé. Ok, với cách này thì mình sẽ tận dụng cái sợi chỉ mà đã sâu hết. Mình dùng sợi chỉ đôi cho nó dễ thấy nha. Đây là sợi chỉ đã xài hết và sợi chỉ mình muốn sâu thì các bạn sẽ cầm cái sợi chỉ này các bạn đặt lên đây. Đó, đặt lên như vậy và sợi chỉ này các bạn sẽ được quấn lên tay. Cầm tay và quấn lên sợi kim, quấn lên cái kim như vậy. Ok chưa? Rồi các bạn sẽ giữ đây và các bạn kéo như vậy cái chỉ đã được sâu qua đó các bạn. Chỉ sâu qua thì người ta lấy lên. Thấy đơn giản không? Cực kỳ dễ luôn các bạn. Rồi mình làm lại nhá. Đặt sợi chỉ cần sâu lên, sau đó quấn sợi kim này như vậy. Rồi bạn sẽ cầm và kéo sợi chỉ này qua như vậy lại nó được sâu qua này. Chúng ta sẽ lấy ra rất dễ, thấy không? Sâu 2 sợi cùng lúc luôn được nữa và thậm chí 10 sợi luôn được nữa nha. Rồi các bạn thấy clip hay tặng mình một like nhé và nhớ chia sẻ cho bạn bè của các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo nha.